Xin chào mọi người, chào mừng đến với kênh ốc review phim. Tại ngôi trường mới, Sion là người khiến các bạn học phải e dè. Mỗi lần cậu đi qua, tất cả học sinh đều né tránh. Nguyên nhân là vì lời đồn lan truyền trong trường, nghe nói Sion từng giết người ở trường cũ. Vì quá khứ đặc biệt, ở ngôi trường mới, Sion suốt ngày chỉ nằm gục trên bàn ngủ, hoàn toàn phớt lờ mọi chuyện xảy ra xung quanh. Cho đến một ngày, cặp sách của bạn học Juntae vô tình chạm vào người Sion. Do vóc dáng nhỏ bé và tính cách yếu đuối, Juntae là kiểu học sinh thường xuyên bị bắt nạt ở trường Ơn Giang. Cậu ta thường bị đám học sinh xấu sai vặt bắt phải mua bữa sáng cho cả nhóm. Vì vậy, sáng nào Juntae cũng phải chạy đi từng lớp học để xếp sữa và bánh mì lên bàn của các đại ca. Gần đây, đám học sinh xấu lại giao cho Juntae một nhiệm vụ mới, thu thập iPhone của các lớp. Juntae không dám làm trái. Sau khi kiểm tra danh sách điện thoại, cậu phát hiện cột tên của Sion ghi đã chuyển đến từ năm ngoái, không nên chọc vào. Nhưng vì muốn hoàn thành nhiệm vụ, Juntae liều mình hỏi Sion về thương hiệu điện thoại của cậu. Sion không trả lời, chỉ lạnh lùng quay đi. Đến giờ ra chơi, Juntae giao đống điện thoại thu thập được cho tên cầm đầu, Hyoman. Thấy số lượng điện thoại không đủ, Hyoman cau có, Juntae lo lắng kể về chuyện ân oán giữa Sion và hắn ta. Ngay từ ngày đầu Sion chuyển tới, Hyoman đã không ưa cậu, từng tuyên bố sẽ trừng trị. Juntae sợ nếu mình ra tay trước sẽ gây ra chuyện lớn. Nhưng vừa nhắc đến hai chữ gây chuyện, Hyoman đã nổi đoá, cho rằng Juntae đang nghi ngờ khả năng đánh nhau của mình, liền tức giận đấm đá Juntae tại chỗ. Xong việc, hắn ra lệnh, hôm nay phải lấy bằng được điện thoại của Sion. Sau khi gật đầu trong sợ hãi, Juntae đến phòng giáo vụ, nơi điện thoại của học sinh đang bị tạm giữ. Nhiệm vụ của cậu là trả lại điện thoại cho từng bạn. Do dự một hồi, để tự bảo vệ bản thân, cuối cùng Juntae đã lén lấy trộm điện thoại của Sion từ trong túi. Đến giờ tan học, Sion không thấy điện thoại trong túi liền quay sang hỏi Juntae. Juntae cuống cuồng giải thích, nhưng Sion lập tức nhận ra cậu đang nói dối, song không vạch trần ngay lúc đó. Sau khi giao điện thoại cho đám học sinh xấu, Juntae chạy đuổi theo Sion. Vì cảm thấy có lỗi, cậu đề nghị dùng tiền để mua điện thoại mới bù đắp cho Sion, còn ngốc nghếch căn dặn cậu phải luôn giữ tinh thần lạc quan trong gian khó. Nhưng Sion lạnh lùng đáp rằng cậu đã biết hết mọi chuyện, đồng thời cho rằng sự bù đắp kia chẳng qua chỉ là để giúp Juntae cảm thấy dễ chịu hơn, mà trong mắt cậu, đó là việc làm rất hèn. Chữ hèn tưởng như đơn giản, lại khiến Juntae đứng lặng người rất lâu. Sau đó, mẹ Sion mua cho cậu chiếc điện thoại mới, vừa đi dạo phố vừa khoác tay con đầy phấn khởi, nhưng hoàn toàn không nhận ra nỗi buồn trong lòng con trai. Kể từ khi chuyện của Suho và bơm sóc xảy ra, Sion bắt đầu rơi vào trạng thái mất ngủ. Mỗi tối cậu đều đến bệnh viện thăm Suho, người bạn vẫn chưa tỉnh lại. Sion thường gửi tin nhắn cho Suho như một cách để trút bầu tâm sự. Cậu hy vọng bạn bè xem mình như người vô hình và mong Suho sớm tỉnh lại. Thế nhưng, việc sống ẩn mình trong trường Ơn Giang dường như là một điều quá xa xỉ. Hôm nay, Sion tận mắt thấy Juntae bị Hyoman bắt nạt, nghe nói mày có Peter to lắm hả? Cho tao xem miếng đi. Cảnh tượng trước mắt khiến Sion nhớ lại quá khứ. Trong cơn mơ hồ, Sion trút giận bằng cách cho mỗi đứa một nhát thật mạnh để giải tỏa cơn điên trong lòng. Nhưng khi bình tĩnh lại, cậu không muốn bị cuốn vào bất kỳ vòng xoáy bạo lực nào nữa. Trước mặt Hyoman, Sion không hề sợ hãi, chỉ lạnh lùng trừng mắt cảnh cáo hắn đừng chắn đường mình. Biết rõ sự đáng sợ trong ánh mắt và cơn điên tiềm ẩn của Sion, Hyoman lập tức ra hiệu cho đàn em nép sang một bên, nhường đường cho cậu đi qua. Buổi trưa, Juntae lén đưa bánh mì và sữa cho Sion, thừa nhận mình đã đánh cắp điện thoại của cậu, giọng nói chân thành hỏi rằng phải làm thế nào mới không trở nên hèn hạ. Với Juntae, ngoài Sion ra, cậu không có ai để giải bày. Sion không nói nhiều, chỉ nhắc đến định luật 3 Newton, không có lực tác động thì sẽ không có phản lực. Trên xe buýt về nhà, Juntae tra cứu định luật này, thì đúng lúc đó đám bạn xấu lại gọi điện tới. Nhưng lần này, Juntae lấy hết can đảm không bắt máy. Rạng sáng hôm sau, Juntae bước đi kiên định, đến trường từ rất sớm, cậu đã quyết định sẽ tác động lại đám bạn xấu như cách họ đã làm với mình. Thế nên trong trường, Juntae cậy tủ sắt mà Hyoman dùng để cất giữ những chiếc điện thoại đánh cắp, cẩn thận trả lại từng chiếc vào ngăn bàn của các bạn, còn để lại giấy ghi chú xin lỗi. Với Sion, cậu viết thêm 3 chữ, cảm ơn cậu, khi nhìn thấy chiếc điện thoại trong ngăn bàn mình, rồi lại thấy Juntae, người vốn luôn run rẩy sợ hãi, đang nằm ngủ ngon lành, Sion nhận ra có điều gì đó đang dần thay đổi. Biết Juntae đã trả hết đống điện thoại, Hyoman giận dữ xông vào lớp, nhưng Juntae điềm tĩnh tháo kính, vừa lẩm bẩm định luật Newton, vừa nhét một chiếc bánh bao vào miệng như để làm dụng cụ bảo vệ răng. Đối mặt với cú đấm của Hyoman, Juntae lần đầu tiên giơ tay chuẩn bị phản kháng, nhưng thân hình nhỏ bé và thể lực yếu khiến cậu chẳng thể chống trả lâu, nhanh chóng bị đánh bại. Với Sion, cảnh tượng trước mắt gợi nhớ quá khứ từng đối mặt cùng Suho và bơm sóc. Khi hình ảnh của Suho ngày càng hiện rõ trong tâm trí, cuối cùng Sion đá tung chiếc ghế mà Hyoman đang định ném vào Juntae, cậu không thể tiếp tục khoanh tay đứng nhìn. Hyoman lao vào đánh Sion tới tấp, nhưng ánh mắt cậu vẫn kiên định và ngạo nghễ. Đợi đến khi Hyoman tung nắm đấm tiếp theo, Sion tính toán chính xác và né đòn một cách hoàn hảo, điều đó khiến Hyoman càng nổi giận hơn. Đúng lúc đó, nam sinh Hun Tắc, thành viên câu lạc bộ bóng rổ và cũng là đối thủ của Hyoman, quát lớn khiến không khí căng thẳng hơn bao giờ hết. Hyoman buông lời khiêu khích, đồ đàn bà, thằng lính của Humin, định biến hình thành nó hay gì? Chưa nói dứt câu, Hun Tắc tung cú đá xoáy khiến hắn hoảng loạn, một giây là đủ để tao cho mày nằm đất nha thằng hãm. Đến phòng tập đấu không? Nghe vậy hắn ta liền kiếm cớ lãng xẹt, tới làm cái đếch gì, ở đó sàn chân lắm, rồi tái mặt bỏ đi. Sau đó, Sion kéo Juntae dậy, định rời đi thì Hun Tắc đòi cậu phải cảm ơn vì lúc này đã cứu cậu. Sion vẫn giữ phong thái lạnh lùng, cảm ơn một tiếng rồi rời khỏi lớp học. Sau đó, Sion muốn đưa Juntae đến phòng y tế, nhưng Juntae lại kéo cậu tới một căn phòng bí mật đầy truyện tranh.
Ở đó có vài loại thuốc bôi cơ bản cho vết thương. Trước kia, mỗi lần bị thương, Juntae đến phòng y tế đều bị giáo viên nghi ngờ và Hyoman bị gọi lên hỏi chuyện. Hậu quả là mọi cơn giận của Hyoman đều trút lên người Juntae. Tan học, Juntae đưa cho Seon một gói thuốc bổ được cho là giúp ngủ ngon, một lần nữa cảm ơn cậu vì chuyện hôm nay. Nhìn dáng vẻ vụng về nhưng chân thành của Juntae, Seon thoáng khựng lại. Đêm hôm đó, Seon quyết định thử uống thuốc Juntae đưa. Lần đầu tiên sau khoảng thời gian mất ngủ kéo dài, cậu ngủ được một giấc ngon lành. Nghe vậy Juntae rất vui, còn nhiệt tình dặn dò Seon nhớ uống thuốc, như thể lo cho sinh mệnh của cậu vậy. Lúc ấy Seon nhận ra, có lẽ mình vừa có được một người bạn mới, nhưng Hyoman vẫn chưa chịu bỏ qua. Để lấy lại thể diện, hắn dựng nên một âm mưu ly gián. Đầu tiên là giả vờ xin lỗi Seon và Juntae, làm bộ tốt bụng khuyên Seon nên cẩn thận với Hun Tắc, bị chuyện rằng Hun Tắc đang muốn làm hại cậu. Trước mặt Hun Tắc, Hyoman cũng nói dối, bảo rằng mình và Seon đang kết thân và Seon sẽ giúp hắn xử lý đẹp Hun Tắc. Trong khi đó, Hyoman sai đàn em lén bắt cóc Juntae, còn bản thân thì lẻn vào phòng câu lạc bộ bóng rổ của Hun Tắc và phá nát mọi thứ. Sau đó, hắn lại tiếp tục đóng vai người tốt, báo với Seon rằng Juntae đang bị Hun Tắc giữ lại trong câu lạc bộ. Seon vội chạy tới, quả nhiên thấy Juntae bị khóa trong tủ, cứu Juntae ra rồi. Seon không tìm Hun Tắc gây rối như Hyoman mong muốn. Cậu đã đoán ra mọi chuyện đều do Hyoman giở trò, thế nhưng Hun Tắc lại nhẹ dạ tin vào những lời dối trá của hắn. Đàn em của Hyoman còn đến thổi gió bên tai, nói rằng Seon đã liên kết với Hyoman và đang đợi Hun Tắc ở phòng câu lạc bộ để thách đấu. Ban đầu Hun Tắc còn chút nghi ngờ, nhưng khi trên đường đến đó, từ xa anh thấy Seon bước ra khỏi phòng câu lạc bộ của mình với ánh mắt lạnh lùng, còn căn phòng thì bị lục tung tan hoang. Cơn giận trong lòng Hun Tắc bốc lên ngùn ngụt. Nhân cơ hội đó, Hyoman lén nhắc đàn em rằng, đợi khi Seon và Hun Tắc đánh nhau mệt rồi, thì cả bọn sẽ nhào vào xử lý luôn cả hai. Trên đường tan học, Seon và Juntae đi cùng nhau, thì Hun Tắc đuổi theo, thấy Hun Tắc hầm hầm lửa giận, Seon không lên tiếng giải thích. Cậu biết, lúc này dù có nói gì thì người đang nóng giận như Hun Tắc cũng chẳng nghe lọt tai. Hun Tắc nghe lời đồn, nói rằng ở trường cũ Seon từng đánh người khác đến mức thành người thực vật, mỉa mai cậu, sống giả tạo sau khi hủy hoại cuộc đời của người khác. Nghĩ đến Suho đang nằm bất tỉnh trên giường bệnh, Seon không nhẫn nhịn thêm được nữa, lao vào đánh nhau với Hun Tắc, còn dùng vật nhọn làm bị thương đối phương. Khi cả hai đang đánh điên cuồng, thì Hyoman dẫn đàn em tới, không nói không rằng liền lao vào đánh Seon và Hun Tắc. Ngay lúc Seon sắp trúng đòn chí mạng của Hyoman, từ xa vọng lại một tiếng hét lớn của một nam sinh. Cậu ấy là nam sinh nhuộm tóc đỏ, mang dép xỏ ngón, bật bài nhạc chủ đề Slam Dunk, nhảy cao lên không trung, một quả bóng rổ từ khoảng cách mấy chục mét bay tới nện thẳng vào người Hyoman, khiến hắn gục tại chỗ. Đó chính là Humin, đại ca của trường Eun Giang. Đám đàn em của Hyoman vẫn hung hăng gào thét, nhưng Humin chỉ dùng hai ngón tay nhẹ nhàng là đã khống chế bọn chúng. Là đại ca của Eun Giang, cậu từng lập quy tắc từ lâu, cấm mặc đồng phục trường đi đánh nhau. Hun Tắc lúc này mới nhận ra tất cả chỉ là hiểu lầm, lập tức xin lỗi Seon. Humin lại như một đứa trẻ nghịch ngợm, kéo Hun Tắc cúi đầu xin lỗi Seon thật sâu. Là đại ca nổi tiếng đánh nhau giỏi, nhưng Humin không phải kẻ xấu, ngược lại là người được mọi người yêu quý, luôn khuyên các bạn học hành và sống hòa thuận. Vì vụ đánh nhau bị thầy cô phát hiện, cả bốn người Seon, Hun Tắc, Juntae và Humin bị yêu cầu đi làm tình nguyện ngoài trường. Hun Tắc la oai oái vì cho rằng mình bị oan, bảo rằng Hyoman mới là kẻ gây sự trước. Lần này, Seon đứng ra bênh vực cho Hun Tắc. Humin như một người anh lớn đáng tin cậy, ép cả hai người cúi đầu xin lỗi giáo viên, hứa sẽ hoàn thành tốt buổi tình nguyện. Rời khỏi phòng giáo vụ, Humin còn dặn Hun Tắc phải thành khẩn xin lỗi Seon. Hun Tắc làm theo, Seon cũng xin lỗi lại, nhưng yêu cầu duy nhất là Humin đừng sờ đầu mình nữa. Humin chẳng nghe, vẫn nghịch ngợm rối tung mái tóc Seon, kiểu đại ca như vậy, Seon chưa từng gặp. Juntae sau đó giải thích, Humin là người bảo vệ trường Eun Giang và các bạn học. Nghe đồn có một liên minh bất hảo giữa các trường, gồm toàn những đại ca chuyên làm chuyện mờ ám như xã hội đen. Việc Hyoman thu thập điện thoại là muốn thừa dịp Humin vắng mặt, thay thế vị trí đại ca và đại diện trường gia nhập liên minh. Nhưng Humin lại là một ngoại lệ, cậu không gia nhập liên minh, còn cấm học sinh đánh nhau. Có tin đồn, Humin từng một mình đánh bại cả băng nhóm trong liên minh. Hôm sau, bốn người đến làm tình nguyện tại bảo tàng Seoul. Trong khi mọi người bận rộn làm việc, thì Humin lại mải tán tỉnh các nữ sinh xinh đẹp, chỉ có Seon vẫn giữ vẻ mặt lạnh lùng và u sầu. Lúc ăn trưa, Humin và Hun Tắc cá cược về chuyện xin số điện thoại của các cô gái, nhưng kết quả đều là số giả. Trong lúc đám con trai đang cười đùa ầm ĩ, Humin vô tình làm đổ đũa mì cay lên áo hoodie của Seon. Nghe đồn Seon từng dùng đũa đâm người, Humin hốt hoảng bảo Juntae tịch thu hết đũa trước mặt Seon. Nhưng Seon chỉ ngẩn ra chốc lát, không giận dữ mà bình thản vào nhà vệ sinh lau vết bẩn. Trong nhà vệ sinh, Seon gặp Song Jae, một kẻ không mời mà đến. Song Jae tỏ ra cảnh giác khi thấy Seon quen biết với Humin, sau đó thản nhiên chụp hình Seon. Seon dùng ánh mắt lạnh lùng, cậu biết tôi à, mày dám nhìn thẳng mắt tao. Tức giận hắn tung chiêu tấn công, Seon lập tức phản kích, Song Jae sau đó dừng tay, nhưng buông lời đe dọa rằng những ai thân thiết với Humin, hắn đều sẽ không bỏ qua. Ngay sau đó, Humin chạm mặt Song Jae, người vẫn giữ vẻ lạnh lùng đầy đe dọa. Nếu Humin vẫn không chịu gia nhập liên minh, hắn sẽ khiến tất cả những người xung quanh cậu không có kết cục tốt đẹp. Humin lo cho Seon, nhưng Seon dường như chẳng để tâm. Sau khi hoàn thành công việc tình nguyện, Humin mời Hun Tắc và Juntae về nhà ăn gà rán. Trong bữa ăn, mọi người nghe được việc Juntae đã âm thầm trả lại điện thoại cho các bạn, ai cũng ngưỡng mộ hành động dũng cảm của cậu. Còn Seon thì không tham gia buổi tụ tập, như thường lệ cậu đến bệnh viện thăm Suho. Điền thông tin khách đến thăm và nhận được cuộc gọi từ Humin, vẫn là lo cho an toàn của cậu. Còn rủ cậu lần sau cùng nhau đi xin số các bạn nữ,
Siên tiếp tục nhắn tin cho Suho, dù chẳng có ai hồi đáp. Hôm nay, cậu thấy hoạt động tình nguyện thật dễ chịu, hiếm khi nào không bị bao trùm bởi những chuyện phiền não. Nghĩ lại lý do, có lẽ là nhờ mấy người bạn kỳ lạ nhưng dễ thương kia. Đúng lúc đó, Song Je đến bên ngoài phòng bệnh của Suho. Hắn đã điều tra ra mối quan hệ giữa Suho và Siên, ép Siên phải đi theo mình đến một nơi. Đó là một tòa nhà bỏ hoang nơi ở của Baekjin, thủ lĩnh liên minh. Giống như Siên, Baekjin cũng là học bá của trường, thiên tài toán học. Vừa gặp mặt, Siên liền thẳng thừng cảnh cáo, nếu cậu phát hiện có người của liên minh xuất hiện trước phòng bệnh của Suho, cậu nhất định sẽ ra tay không nương tình. Baekjin đồng ý với điều kiện, Siên không được chơi với Humin nữa, như vậy Suho sẽ bình an vô sự. Vì muốn bảo vệ Suho, Siên tìm gặp ba người Humin, yêu cầu họ từ nay về sau đừng lôi cậu vào bất cứ chuyện gì nữa, coi như chưa từng quen biết. Họ nước sông không phạm nước giếng. Humin đồng ý, từ nay hãy làm lơ nhau đi. Juntae chạy theo sau, không tin lời Humin và Siên nói là thật lòng. Nhưng Siên không nói ra chuyện mình bị đe dọa, bởi vì so với việc buồn khổ, cậu chỉ muốn được một mình. Trong khi đó, Baekjin vẫn đang tiếp tục bao vây ba người Humin, Hun Tắc và Juntae. Hắn sai đàn em đến quán gà nhà Humin mua rượu, khiến cha Humin bị cảnh sát đến tra hỏi vì nghi bán rượu cho học sinh vị thành niên. Nhận ra đây là âm mưu của Baekjin, Humin tức tốc đến tòa nhà bỏ hoang gặp hắn. Vừa đến nơi, cậu đã hất văng quyển bài tập toán của Baekjin. Đây là lần cuối cùng Baekjin khuyên Humin hãy gia nhập liên minh, bởi hắn định sau khi tốt nghiệp sẽ tẩy trắng tổ chức này và biến nó thành công ty niêm yết. Nhưng Humin vẫn cương quyết không đồng lõa, nói thẳng rằng mình ghét hắn ta. Baekjin khẽ cười lạnh, nhắc đến tình trạng hiện tại của Hun Tắc, người vừa bị Song Je xử lý không lâu trước đó. Humin định rời đi nhưng bị đàn em của Baekjin chặn lại, nhưng danh xưng đại ca của Humin không phải hư danh, chỉ một loáng cậu đã hạ gục tất cả lũ lâu la. Baekjin không có ý tiếp tục đánh nhau, chỉ lạnh lùng nhắc Humin hãy mau đi xem tình hình của Hun Tắc. Lúc này, Hun Tắc đang bị Song Je đánh đập dã man. Siên nghe thấy tiếng Juntae kêu cứu trong điện thoại, cậu vội vã chạy đến. Khi thấy Hun Tắc và Juntae bị hành hung, Siên không còn bận tâm đến giao kèo với Baekjin nữa. Đôi mắt đầy phẫn nộ, cậu đặt cặp xuống, rút bút bi ra đâm thẳng vào người Song Je. Nhưng Song Je không dễ đối phó, nhanh chóng giằng lấy cây bút rồi tung cú đấm liên hoàn. Siên như con thú hoang bị dồn ép, cậu chụp lấy chậu cây đập vào người Song Je, sau đó giật kính của hắn, rút gọng kính đâm thẳng vào chân đối phương. Song Je đau đớn hét lớn, Siên vẫn không buông tha, liên tục tấn công vào chỗ đau của hắn. Đúng lúc đó, Humin đến nơi và thấy cả hai người đều đã bị thương. Cậu lo lắng hỏi thăm Siên, nhưng Siên trong lúc hoảng loạn lại nhận nhầm Humin là Suho. Tôi lại đánh lộn rồi, tôi xin lỗi. Trong cơn mê man, Siên nhớ lại lời Humin từng nói, Hun Tắc vốn là một tuyển thủ taekwondo, nhưng vì chơi cùng mình mà bỏ lỡ cả tương lai. Hai người họ từng là bạn tốt, nhưng một tai nạn đã khiến mọi thứ đảo lộn. Siên đồng cảm, cậu cũng nghĩ rằng việc Suho bị thương là lỗi của mình. Tối hôm đó, Humin đưa Siên bị thương về nhà, cam đoan rằng chuyện như hôm nay sẽ không bao giờ xảy ra nữa. Siên lại đoán rằng Humin chắc chắn sẽ đi tìm Baekjin để trả thù, nhưng cậu nhắc nhở rằng làm vậy chỉ khiến vòng lặp tổn thương tiếp tục kéo dài. Humin nặng trĩu tâm tư, chủ động kể rõ mối quan hệ giữa mình và Baekjin với Siên. Hóa ra trước đây Baekjin từng bị bạn học bắt nạt, chính Humin là người đã ra tay giúp đỡ, cả hai từng là bạn thân nhiều năm. Đúng như Siên dự đoán, tối đó Humin gọi điện cho Baekjin, cho rằng thứ mà Baekjin thật sự muốn là chính bản thân cậu, chỉ cần thắng được cậu thì cậu ta có thể lấy lại lòng tự tôn đã đánh mất. Baekjin không nói rõ, chỉ lạnh lùng cúp máy. Đêm khuya, Baekjin đến gần đồn cảnh sát, Song Je do chạy trốn không kịp trong vụ đánh nhau trước đó đã bị cảnh sát bắt giữ. Baekjin đích thân đến đón Song Je về tổng bộ của hai người. Song Je cảm thấy khó hiểu trước hành động tử tế này, không ngờ Baekjin lạnh lùng hỏi, có phải mày đã khai tài khoản chung của bọn mình cho cảnh sát rồi không? Song Je nhanh chóng nhận ra ý đồ của Baekjin, nếu hắn lộ bí mật, Baekjin sẽ xử lý hắn tại chỗ. Cảm thấy không còn được tin tưởng, dù Song Je vốn chẳng phải người tốt, nhưng dù sao hai người cũng là cùng một thuyền. Chính vì sự nghi ngờ đó, Song Je phẫn nộ rút khỏi liên minh. Còn tại trường Ân Giang, Siên thấy ba người bạn đang đứng chờ mình ở cổng trường. Trước sự nhiệt tình của họ, cậu lại một lần nữa bước vào vòng tròn của tình bạn. Trong trường, cả ba luôn vây quanh Siên, ồn ào rủ cậu đi cửa hàng, rủ chơi bóng rổ. Hôm đó, Humin nhận được cuộc gọi thông báo cha mình lại gây chuyện tại đồn cảnh sát. Những thành viên trong liên minh từng đổ oan cha Humin bán rượu cho học sinh, lại tiếp tục vu vạ khiến ông bị xô xát với vài học sinh. Nhìn cha bị giữ tại đồn, lòng Humin bừng bừng tức giận. Đúng lúc đó, Baekjin gửi tin nhắn nhẹ nhàng khuyên Humin gia nhập liên minh, tuyên bố đó mới là điều cậu ta thật sự muốn. Chỉ cần Humin đồng ý, hắn sẽ buông tha gia đình và bạn bè cậu. Không thể chịu đựng được nữa, Humin đánh cho thuộc hạ của Baekjin một trận như tử. Nhưng dù có chút giận thì cha cậu cũng được thả vào buổi tối hôm đó. Ngay sau đó, Baekjin lại gọi điện hỏi cậu câu trả lời. Để bảo vệ cha và bạn bè, Humin không còn lựa chọn nào khác ngoài việc thỏa hiệp, gia nhập liên minh. Sau khi vào liên minh, Humin như trở thành cánh tay đắc lực cho Baekjin, làm theo lệnh cậu ta, đến quán bar đánh một tên béo. Sau khi bị dằn mặt, tên béo đành phải dẫn cả trường mình gia nhập liên minh. Siên vẫn không yên lòng về Humin. Trên đường đến trường hôm nay, cậu nghe được chuyện Humin đánh thành viên liên minh suýt chết, rồi thấy dòng chữ cấm đánh nhau do chính tay Humin viết ở cổng trường bị bôi đen nhòe nhòe. Vì lo lắng, Siên gọi điện cho Humin, nhưng để bảo vệ bạn bè, Humin không kể cho cậu biết tình hình thật sự. Ở một diễn biến khác, mẹ của Siên sau khi biết con mình liên tục gặp rắc rối ở trường đã quyết định cho cậu đi du học. Siên không đồng ý, bởi từ sau khi cha mẹ ly hôn, mẹ cậu gần như không quan tâm đến cậu. Nhưng lần này bà đã khóc trước mặt cậu, bày tỏ sự hối hận vì đã bỏ bê con trai, không muốn cậu lại chịu thêm tổn thương. Nghe tiếng mẹ khóc,
Siên nhất thời không biết phải làm sao, mỗi khi bối rối, cậu lại đến bệnh viện thăm Suho, gửi đi những tin nhắn không có hồi âm. Trong lòng cậu, tiếng khóc của mẹ, sự hôn mê của Suho, tất cả mọi điều tồi tệ dường như đều do mình gây ra. Đêm đó, khi vẫn đang do dự về chuyện du học, Hun Tắc và Juntae bất ngờ xuất hiện trước cửa nhà, rủ cậu đi chơi bóng. Họ đã nghe tin Siên sắp đi du học. Hun Tắc hỏi cậu đã chắc chắn chưa? Siên khẽ gật đầu, dù chưa hoàn toàn xác định, nhưng cậu thật sự muốn rời khỏi nơi này, muốn quên hết mọi chuyện đã xảy ra. Hun Tắc nói lời cảm ơn và xin lỗi, dù thời gian quen nhau không lâu, nhưng với ba người bọn họ, Siên là bạn, là người bạn thật sự. Ngày đi du học đến gần, mẹ Siên đi cùng cậu đến sân bay. Đúng lúc đó, Juntae gọi điện. Ba người họ đã biết từ lâu rằng Siên luôn lặng lẽ đến bệnh viện thăm Suho. Họ cũng đã biết được câu chuyện giữa hai người. Nhưng trong mắt Juntae, việc Suho bị thương và rơi vào hôn mê không phải lỗi của Siên. Khi nghe Juntae gọi tên mình, nước mắt Siên lặng lẽ rơi. Ngay khoảnh khắc đó, cậu đã đưa ra một quyết định hoàn toàn mới. Cậu sẽ không đi du học nữa. Cậu không muốn ôm lấy cảm giác tội lỗi không đáng có rồi hèn nhát chạy trốn. Biết Siên quyết định ở lại, Juntae và Hun Tắc vui mừng khôn xiết. Giờ đây, điều khiến cả ba lo lắng nhất chính là Humin. Họ đã biết việc Humin gia nhập liên minh và hiểu cậu làm thế là để bảo vệ bạn bè. Cũng vì tình bạn ấy, cả ba quyết định sẽ tìm mọi cách để kéo Humin thoát khỏi liên minh. Từ sau khi gia nhập liên minh một cách bất đắc dĩ, Humin đã làm tay sai cho Baekjin vài lần. Sau mỗi nhiệm vụ, Baekjin đều đưa cho Humin một khoản tiền. Humin biết, nếu cầm tiền này thì về sau sẽ càng không thể thoát khỏi sự sai khiến. Chỉ là cậu không hiểu, tại sao Baekjin lại trở thành con người như bây giờ. Trên đường về, Humin như thấy lại hình ảnh nhiều năm trước của chính mình và Baekjin. Khi đó, Baekjin điên cuồng vung nắm đấm về phía người khác, mỗi lần Humin khuyên can, đổi lại chỉ là sự phản kháng. Baekjin cho rằng tất cả những gì cậu làm là do chính Humin đã dạy. Hôm sau, Siên cùng Juntae và Hun Tắc đến nhà Humin tìm gặp cậu nhưng không thấy, chỉ gặp cha cậu. Cha Humin không hiểu con trai mình đang phải chịu đựng điều gì, chỉ mắng nhiếc con là kẻ gây rối. Siên đứng ra nói thay Humin, trong mắt cậu và bạn bè, Humin là một người bạn nghĩa khí, luôn quan tâm và bảo vệ mọi người. Cậu cho rằng lỗi là ở người cha, nhưng ông ta không nghe, lập tức đuổi cả ba ra khỏi nhà. Trên đường về, Siên hỏi Hun Tắc về mối quan hệ giữa Humin và Baekjin. Theo Hun Tắc biết, trước khi vào cấp 3, hai người từng là bạn thân thiết. Baekjin là kiểu mọt sách, suốt ngày chỉ biết học, thường bị bắt nạt. Chính Humin là người dạy cậu cách đánh nhau và phản kháng. Lúc này Siên mới hiểu, câu nói từ giờ tớ sẽ không dạy ai đánh nhau nữa của Humin bắt nguồn từ cảm giác tội lỗi đối với Baekjin. Vì mãi không liên lạc được với Humin, cả ba quyết định đến tìm Hyoman, xin lỗi vì những chuyện trước đó, hy vọng cậu có thể giúp họ tìm Humin. Hyoman không biết chính xác Humin ở đâu, nhưng biết liên minh có hai địa điểm bí mật, một là sân bowling, nơi Baekjin làm quản lý, có tin đồn nơi này dùng để rửa tiền, hai là một xưởng sửa xe máy, nơi liên minh chuyên trộm xe, thay đổi phụ tùng rồi bán lại kiếm lời. Hun Tắc và Juntae định đến xưởng xe để điều tra, nhưng Siên đã có kế hoạch khác, yêu cầu hai người hãy tạm dừng lại, vì cậu không muốn họ bị thương. Theo kế hoạch, Siên đến sân bowling gặp Baekjin, nói ra phân tích của mình. Trong mắt cậu, Baekjin cố kéo Humin vào liên minh là vì vẫn xem cậu ấy là người bạn duy nhất. Baekjin không phủ nhận mà đưa cho Siên xem đoạn giám sát ở xưởng xe máy, nơi Hun Tắc và Juntae đang lục tìm. Hóa ra trước đó, họ không đợi được nữa, nên đã tự mình đột nhập vào xưởng để tìm bằng chứng. Cuối cùng, cả hai đã tìm ra sổ sách ghi lại các giao dịch bán xe. Họ định giao cho cảnh sát để phá tan liên minh mà không biết rằng toàn bộ hành động đã bị Baekjin theo dõi. Biết bạn đang gặp nguy hiểm, Siên xông tới định liều mạng với Baekjin, nhưng Humin bất ngờ xuất hiện kéo cậu ra ngoài. Biết Hun Tắc và Juntae đang gặp nguy, Humin vừa lo lắng vừa giận dữ. Baekjin vẫn lạnh lùng, trách cậu không chịu trộm chiếc xe đã giao. Thấy bạn rơi vào hiểm cảnh, Humin không còn nhượng bộ, ánh mắt sắc lạnh, tuyên bố từ giờ sẽ không nghe theo mệnh lệnh nữa. Tình bạn giữa hai người chính thức kết thúc. Trong khi đó, ở xưởng xe, Hun Tắc và Juntae định rút lui thì bị người của Baekjin chặn lại. Hai người chống cự nhưng không lại, buộc phải tháo chạy. Họ trốn dưới gầm xe nhưng vẫn bị phát hiện và bị đánh tơi tả. Lúc này Humin kịp thời xuất hiện. Khi có người phi xe về phía cậu, Humin chỉ tung một cú đấm đã hất đối thủ ngã khỏi xe, sau đó lao lên tấn công với tất cả tức giận. Cùng lúc đó, Siên đang trên đường đến cứu bạn thì nhận được cuộc gọi từ bệnh viện, tình hình của Suho nguy kịch. Khi cậu định quay lại, một chiếc xe tải bất ngờ lao đến. Chẳng bao lâu sau, Juntae nhận được cuộc gọi thông báo Siên gặp tai nạn, cậu vội báo cho Humin, khiến cơn giận trong Humin chững lại. Cả ba lao đến bệnh viện, thấy Siên đang được cấp cứu trong phòng đặc biệt. Trong cơn hôn mê, Siên như quay về ngày Suho gặp nạn. Cậu thấy cả ba người bạn đang vui vẻ ăn lẩu. Giọng nói của Bơm Sóc vang lên bên tai, vẫn đầy quen thuộc. Tụi mình từng có tình bạn đẹp như thế, nhưng cuối cùng ai cũng tổn thương, ai cũng sụp đổ. Siên im lặng thật lâu, không biết mình có nên tỉnh dậy hay không, vì thế giới ngoài kia quá tàn khốc. Mẹ Siên thẳng thắn nói với ba người bạn, mong họ đừng làm bạn với con trai mình nữa. Cả ba không biết nên trả lời ra sao, không hiểu sao, tình bạn tưởng chừng rất đẹp ấy lại một lần nữa đứng bên bờ tan vỡ. Khi về nhà, cha Humin đưa lại số tiền Humin đã đưa ông thừa nhận những lời Siên nói đều đúng và khuyên con trai hãy trân trọng tình bạn quý giá mà mình có được. Nghe những lời đó, người luôn lạc quan và tinh nghịch như Humin rốt cuộc cũng bật khóc. Cậu cảm thấy tội lỗi, cảm thấy chính mình đã khiến Siên ra nông nỗi ấy. Juntae cũng buồn bã, quyết tâm đánh sập liên minh. Juntae mang tờ giấy xé từ sổ sách đến đồn cảnh sát, nhưng cảnh sát cho biết chỉ với một tờ giấy đó thì không đủ cơ sở để khởi động điều tra. Thất vọng, Juntae rời khỏi đồn, nhưng vừa bước ra đã bị người của Baekjin bao vây, bắt đi và đốt luôn trang giấy duy nhất đó. Baekjin đến chất vấn Juntae có chụp lại sổ sách hay không,
Junte cố gắng thương lượng, yêu cầu Baekjin không được đụng đến ba người bạn của mình, đổi lại cậu sẽ xóa bức ảnh. Nhưng Baekjin lạnh lùng, không hề nhân nhượng, ra lệnh cho thuộc hạ đánh Junte sống dở chết dở. Không ngờ lúc này Songjae, người đã rời khỏi liên minh quay lại, Baekjin và Songjae đã trở mặt, mà kẻ thù của kẻ thù chính là bạn. Lần này Songjae chọn đứng về phía Junte, ban đầu khuyên nhủ cậu giao ra bức ảnh để tránh bị đánh, nhưng Junte dù thân hình gầy yếu vẫn kiên quyết từ chối. Điều này khiến Songjae, vốn từng là kẻ chuyên bị bắt nạt, cảm thấy nể phục. Không nhiều lời, Songjae nhanh chóng ra tay, giải quyết sạch người của Baekjin trước khi Humin và Hun Tắc tới. Thấy vậy, Humin chân thành cảm ơn, nhưng Songjae thẳng thắn nói rằng cậu không vui. Trong mắt cậu, Junte yếu đuối, Sion kiêu ngạo, ai cũng giống một thủ lĩnh hơn là Humin. Humin lặng lẽ cúi đầu, bởi dù là thủ lĩnh hay bạn bè, cậu đều không thể bảo vệ người mình trân trọng nhất. Dưới ánh đèn đường, nghe chuyện Junte liều mình bảo vệ sổ sách, Hun Tắc khen ngợi sự điên bất ngờ đó. Junte chỉ cười, cho rằng đôi khi điên một chút cũng tốt. Nghe những lời ngốc nghếch ấy, Humin đứng đó trầm tư suy nghĩ. Hôm sau, để bạn bè không còn bị tổn thương, Humin cầm loa đến trường Baekjin, công khai thách đấu, nếu Ơn Giang thắng, liên minh phải giải tán. Baekjin nhận lời, Humin viết khẩu hiệu cổ vũ trường Ơn Giang lên tường, sau đó đi khắp trường kêu gọi mọi người cùng đứng lên chống lại liên minh. Đêm trước trận chiến, Humin đến bệnh viện, lần này mẹ Sion cuối cùng cũng cho cậu vào thăm. Sion vẫn đang mê man, lang thang trong giấc mộng dài. Ở đó, Bơm Sóc luôn bên cạnh cậu, khuyên cậu hãy ở lại, đừng tiếp tục bị tổn thương vì những tình bạn mong manh. Nhưng Sion vẫn nhớ đến những người bạn ngoài kia, cuối cùng buông tay Bơm Sóc. Khi Bơm Sóc biến mất khỏi giấc mộng, Sion tỉnh lại. Câu đầu tiên sau khi tỉnh là hỏi tình hình của Suho. Humin an ủi cậu, nói Suho đã qua nguy hiểm, cậu có thể yên tâm. Một mình Sion tới phòng bệnh của Suho, nhớ lại lời cậu ấy từng nói, có bạn bè là một điều tốt, nụ cười là một điều tốt. Giờ đây, Sion quyết tâm, những gì Suho từng làm cho cậu cũng sẽ làm vì Humin, Junte và Hun Tắc. Đêm muộn, ba người vẫn ngồi đợi trong sảnh bệnh viện, lo lắng cho Sion. Junte lén lau nước mắt, Humin ra vẻ như anh cả an ủi Junte, nhưng không thừa nhận đêm qua chính mình cũng đã khóc rất nhiều. Sau khi Sion xuất viện, bốn người cùng bước vào trận chiến cuối cùng với liên minh. Để chuẩn bị cho cuộc chiến sinh tử này, Sion bắt đầu lên chiến lược, cậu tìm đến người đáng tin nhất trong liên minh, Songjae, mong cậu ta giao lại thông tin tài khoản liên minh. Nếu liên minh tan rã, chứng cứ phạm tội cũng sẽ biến mất, việc này cũng có lợi cho Songjae. Songjae đồng ý. Sau đó Sion tìm đến Hyoman, nhờ gửi tin giả tới các thành viên liên minh rằng tài khoản đã bị cảnh sát phát hiện, Songjae đã cầm tiền bỏ trốn. Một phần người tin vào lời đồn đó đã lựa chọn rời khỏi liên minh. Sion thành công chia rẽ đối phương. Trước ngày quyết chiến, Humin cứ nghĩ mãi về tình bạn xưa với Humin. Thật ra cậu ta không phải người xấu, thường xuyên quyên góp thức ăn và quần áo cho bọn trẻ ở nhà thờ, nhưng tiếc rằng tình bạn đó không thể hàn gắn. Hôm quyết chiến, trời đổ mưa như chút nước, Baekjin đến đầu tiên, nhưng chỉ có một phần người của liên minh xuất hiện. Ngược lại, nhờ lời kêu gọi của Humin, có hàng loạt học sinh từ trường Ơn Giang đến hỗ trợ. Trước trận, Songjae nhắn cho Sion, bản gốc chứng cứ tội phạm của Baekjin nằm trong văn phòng sân bowling. Sion lập tức đến đó, nhưng rơi vào bẫy, bị một tên béo trong nhóm Songjae đánh bất tỉnh. Với Songjae, kẻ phản trắc thì giúp hay hại người khác đều chỉ là một trò chơi. Trận chiến bắt đầu, nhưng Sion mãi chưa đến. Junte định một mình đến sân bowling tìm cậu, nhờ Humin và Hun Tắc cầm cự. Dưới sự dẫn dắt của Humin, thủ lĩnh trường Ơn Giang, gần nửa trường đổ bộ vào trận. Baekjin bên kia cũng ra lệnh, thần cản giết thần, Phật cản giết Phật. Cơn mưa như chút, hai bên lao vào cuộc hỗn chiến đẫm máu. Cùng lúc đó, Sion tỉnh lại tại sân bowling, đánh ngã tên béo. Không lâu sau, Junte đến nơi, nhưng tên béo lại vùng dậy tấn công Sion. Để bảo vệ bạn, Junte liều chết lao vào khống chế hắn. Nhân lúc đó, Sion tung cú đấm quyết định. Junte bị thương, không thể cử động, nên bảo Sion đừng lo, hãy nhanh chóng tới chiến trường hỗ trợ. Lúc này, nơi hỗn chiến đã bước vào giai đoạn đẫm máu và tàn nhẫn. Baekjin xuyên qua đám đông, ánh mắt lạnh lẽo, xông thẳng vào đấu tay đôi với Humin. Hai người liên tục tung ra những cú đấm dữ dội, từng đòn đều mang theo nỗi giận và cay đắng của một tình bạn tan vỡ. Dù là người dạy Baekjin cách đánh nhau, Humin vẫn bị áp đảo bởi người học trò đã vượt mặt thầy. Cuối cùng, Humin bị đánh gục. Khi thủ lĩnh trường Ơn Giang ngã xuống, dường như liên minh đã chiến thắng. Trong đám đông, Baekjin tuyên bố, từ nay trường Ơn Giang phải gia nhập liên minh. Nhưng khi tiếng nói dứt, Hun Tắc định xông lên tiếp tục chiến đấu thì Sion xuất hiện. Cậu tiến đến đối mặt Baekjin, hai người lập tức giao chiến. Baekjin ra đòn như mưa rào, đầy sát khí. Sion gần như chỉ có thể chịu đòn. Nhưng dù ngã xuống bùn đất, cậu vẫn gượng dậy, điên cuồng tấn công đôi chân Baekjin. Baekjin đau đớn vẫn cố đứng lên, tiếp tục đá văng Sion. Lúc này, hắn đã hiểu, Humin tấn công tay, còn Sion nhắm vào chân, phối hợp chiến thuật. Baekjin mỉa mai, nhưng Sion chỉ đáp, tất cả đều nằm trong kế hoạch. Đúng như dự đoán, tứ chi Baekjin đã không chịu nổi. Khi hắn gục xuống, Humin cũng vừa hồi sức, lao đến tung cú đấm kết liễu. Chiến thuật do Sion và Humin bản sẵn đã thành công. Baekjin bị đánh bại hoàn toàn. Humin xin lỗi, nhưng cũng yêu cầu lời xin lỗi từ Baekjin. Nghe những lời ấy, Baekjin nằm trong vũng bùn, nước mắt lặng lẽ rơi. Trận chiến kết thúc, trường Ơn Giang giành chiến thắng. Trong cơn mưa, Humin tuyên bố liên minh giải tán, đám đông tan dần. Junte vẫy tay chào mọi người. Trong hoàng hôn sau cơn mưa, bốn người họ mỉm cười nhẹ nhõm. Trên xe trở về, tất cả thiếp đi sau hành trình sống còn. Sau cơn bão ấy, tình bạn của họ càng thêm vững bền. Không lâu sau, bốn người lên lớp 12. Vào một ngày nắng đẹp, Sion nhận được cuộc gọi từ bệnh viện.
Suho đã tỉnh, cậu lao đến viện, gặp lại người bạn bao ngày lo lắng. Trong ánh nắng, Suho quay đầu lại, Siên nhẹ gật đầu, biết ba người kia là bạn của Siên. Suho nở nụ cười. Nhưng câu chuyện vẫn chưa kết thúc. Hôm đó, người đứng sau liên minh thật sự, ông Choi, gặp lại Song Jae. Ông là người trong giới xã hội đen, quyền lực tuyệt đối. Sau trận chiến, Baekjin đột ngột biến mất. Ông Choi muốn Song Jae thay Baekjin tiếp quản liên minh. Song Jae nhận danh thiếp, hỏi về tung tích Baekjin. Thực ra, Baekjin đã chết, kẻ tình nghi lớn nhất chính là ông Choi, người từ lâu đã bất mãn. Không lâu sau, tại tang lễ Baekjin, bốn người bạn đứng lặng trong nỗi buồn, đặc biệt là Humin, khóc đến không thành tiếng. Cậu đã đánh bại kẻ thù, nhưng cũng mất đi người bạn cũ từng thân thiết nhất.